Lâu đài hiệp sĩ mèo. Một thành trì cổ kính giữa thế giới ma pháp. Bên ngoài, trận chiến hỗn loạn đang diễn. Ma vương mèo số 5, một con mèo quỷ lai chim sư tử khổng lồ, tung cánh giữa bầu trời, gầm rú làm rung chuyển mặt đất. Đồng thời, hai con robot mèo khổng lồ độc ác cùng binh đoàn mèo máy đang nghiền nát lính của ma vương. Các chiến binh mèo ẩn nấp bên trong lâu đài, họp bàn chiến thuật đối phó với hai thiên địch đáng sợ bên ngoài. Mèo robot nói, để chúng ta không thể đối đầu trực diện. Nhưng nếu bọn chúng tự tiêu diệt lẫn nhau thì sao? Mèo pháp sư, để chỉ cần đẩy mạnh cuộc chiến giữa hai phe này, chúng ta sẽ có cơ hội. Mèo thiên quỷ. Được. Vậy thì để ta. Những kẻ đứng đầu chuỗi thức ăn ở thế giới của mình khi bị ném vào một chỗ, nhất định sẽ một sống một con. Một kế hoạch được vạch ra. Những chiến binh mèo chuẩn bị hành động.